Dù con đi suốt cả cuộc đời cũng không bao giờ nghe hết những lời mẹ ru trong trái tim con. Lời mẹ ru con êm đềm như suối mát trong lành, để con khôn lớn đắp xây cuộc đời tươi sáng. Mong muốn lòng con từ bi, con thành người tài đức vẹn toàn. Chiều nay bao lá rơi bên thềm, mỗi khi thu về ấm áp cõi lòng con, luôn có mẹ kề bên, lòng đầy trao dâng bao niềm vui quý trước Phật đài. Mùa du lan đến áo con cài hoa hồng thắm, vui sướng mẹ vẫn còn đây, hạnh phúc nào được mãi bên mẹ. Giờ đây mẹ hiền đã xa con rồi, lòng con nức nở dâng trào nỗi đau nghẹn ngào. Trời vào thu mùa du lan đến con lại nhớ thương, trên áo con thơ màu hoa trắng kia lệ rơi, sắc hoa u buồn khiến cho lòng con tan nát. Nỗi đau tim này trong lòng chín chiều ruột đào, nhớ mới hôm nào bên mẹ cài hoa tươi thắm. Để du lan này con đã vắng mẹ, mẹ ơi đau lắm con, xin người chớ nên ngờ. Giờ mẹ vẫn còn đây, hãy thương mẹ lỡ mai muộn màng. Đừng chờ khi ngày sau mẹ mất ghi lời tiếc thương, bia đá vô tri giờ đây có nghĩa gì đâu. Những ai còn mẹ xin đừng, đừng làm mẹ khóc. Khắp thế gian này không gì sánh bằng mẹ đâu. Hãy yêu khi mẹ vẫn còn ở trên dương thế, vắng xa mẹ hiền bây giờ con phải mồ côi. Mỗi du lan về áo con cài bông hoa trắng, sắc hoa u buồn má con ướt nhòa lệ.